Xin chào, lại là Hà đây. Hôm nay Hà sẽ gửi đến các bạn một đoạn phim ngắn giả tưởng thú vị. Nếu tình hình lạm phát leo thang kiểu này, chúng ta chẳng mấy chốc mà chả cần dùng đến tiền nữa. Con người phát minh ra một kiểu trả tiền mới. Muốn mua thứ gì cứ chu cái mỏ một phát, chụt thế là xong. Nếu mà có thế giới thú vị như vậy thì anh em chúng ta dọn nhà tới đó sống chung cho vui nhỉ. Mở đầu phim là cảnh một cô gái xinh như mộng, đang đi bộ trên phố, cô thèm ăn bánh rồi. Anh chàng kinh doanh bánh ngọt quy yêu cầu cô ấy một nụ hôn thay vì tiền. Cô ấy thoạt nhìn có vẻ ngạc nhiên, nhưng sau đó hôn lên môi anh và tiếp tục lên đường. Những nụ hôn đã thay thế tiền giấy, trở thành tiền tệ thế giới. Một cặp vợ chồng đang xem xét một ngôi nhà mà một nhân viên bất động sản đang giới thiệu. Thao thao một hồi cặp đôi kia cũng siêu lòng chấp nhận mua. Kết thúc chuyến tham quan, người môi giới yêu cầu cặp chim cu trả trước 200.000 đô la. Người chồng bước đi khi vợ anh ta và người môi giới 1, 2, 3 bắt đầu hôn nhau, nhưng món tiền quá lớn, banh chành cái mỏ rồi mà vẫn không sao trả hết. Bọn họ đành hẹn 1 giờ sau quay lại trả tiếp. Trên đời này, ngân hàng hay séc đều không tồn tại, nên cuối tháng tiền lương được sếp phát cẩu lương trực tiếp cho nhân viên. Xem đến đây, tôi sẽ chọn làm việc cho một anh sếp đẹp trai, thơm miệng. Vậy mới hời. Hà cũng thầm nghĩ, nếu kinh doanh kem đánh răng và các dụng cụ vệ sinh răng miệng trong thế giới kiểu này sẽ giàu to. Nhân viên tan sở tụ tập cùng nhau tại một quán bar và cùng nhau chia bill, hóa đơn. Cứ thế, mỗi người một phát, nát cái má của cô nhân viên phục vụ. Chả biết cô ấy có thích không? Nếu là bạn có thích không vậy? Trên đường phố, anh chàng này biểu diễn quá hay, phải boa cho anh ta một cái hôn thôi. Mà ai cũng có mỏ để hôn thì cớ gì mà phải đi làm việc cho nhọc thân ra. Cứ ăn ngủ lăn quay, giữ gìn cái mỏ thiệt xinh rồi ra đường chu môi một phát là có đồ ăn thôi mà. Bên ngoài trong một hốc tường, một cái buôn bán mai thúy đang kiên trì trả tiền mua hàng cho tên râu ria kia. Phi vụ trả tiền này thật kinh khủng. Khi anh kia cố gắng kết thúc nụ hôn sớm, hai người đàn ông bắt đầu tranh cãi về số lần hôn phải trả. Sau khi nghỉ ngơi, anh môi giới và cô vợ vẫn tiếp tục trò chơi đấu mỏ của họ. Sau khi bung bét cái mỏ neo, người phụ nữ cuối cùng cũng đã trả xong tiền cọc nhà trước sự cổ vũ, tiếp sức, Hà hơi thổi ngạt nhiệt tình của ông chồng. Cô gái sau khi ăn bánh, nàng cảm thấy bánh rất ngon, nhưng mà hôn ngon hơn. Cô ấy thích anh chàng bán bánh rồi. Thế là ngày nào cô cũng sang đây ăn bánh. Nhưng lần này, một tên trộm đã đánh cắp nụ hôn của họ và bắt đầu bỏ chạy. May mắn thay, một cảnh sát đã bắt được tên trộm trước khi hắn kịp bỏ chạy và đòi hắn trả lại nụ hôn đã cướp. Xem xong bộ phim thấy, hại não gì đâu. Thật là rắc rối. Mong rằng đây chỉ là chuyện giả tưởng thôi, chứ mọi người xem phim Hà Châu xong rồi đòi hôn trả công tóm tắt phim phục vụ cả nhà, thì mình nát cái mỏ. Lấy gì mà ăn cơm nữa. Nói đùa thôi, chứ Hà rất vui vì được làm công việc này. Cảm ơn cả nhà mình luôn ủng hộ và đăng ký cho kênh của Hà để kênh ngày càng phát triển hơn. Tiếp theo, Hà sẽ kể một câu chuyện ngắn về một người đàn ông khốn khổ được thần chết oánh một dấu X to đùng trên trán. Đây là câu chuyện hay và cái kết cực bất ngờ cho biết lý do con người chúng ta vì sao diệt vong. Hãy theo dõi câu chuyện cùng Hà nhé. Câu chuyện thứ hai kể về một người đàn ông tên Hachuno, người tỉnh dậy với dấu X trên trán. Anh ấy nghĩ rằng đó là một trò đùa và cố gắng rửa sạch vết đó bằng nước, nhưng nó không biến mất. Anh nhờ vợ mình lau sạch vết bẩn trên trán, nhưng cô ấy không thấy gì cả. Dù hoang mang còn hơn con ngang, ông chồng vẫn rời khỏi nhà với chiếc khăn tay che trán để đến văn phòng làm việc. Tại đó, anh nói với đồng nghiệp rằng mình bị đau đầu. Vợ của Hachuno dù cố gắng nhìn theo lời tả của chồng cũng không thể nhìn thấy vết hằn trên trán của anh, khiến anh nghĩ rằng mình là người duy nhất có thể nhìn thấy nó. Anh ấy bắt đầu lo lắng về sự đổi màu của da và vợ anh ấy đề nghị anh ấy nên đi khám bác sĩ. Anh đã làm theo lời khuyên của các bác sĩ nhưng bác sĩ không thấy có gì bất thường ở anh. Anh ta nghĩ rằng Hachuno có thể bị căng thẳng nên đã đưa cho anh ta một đống thuốc. Trên đường về, Hachuno đã gặp một người đàn ông khác có cùng dấu vết trên trán. Hai người đàn ông rất phấn khích khi phát hiện ra rằng họ không phải là người duy nhất. 2 tháng trước, Kira đã có dấu vết xấu xí này trên trán mình. Anh biết thêm một chút về điều đó, vì cha anh cũng có vết hằn trên trán anh ngay trước khi ông ấy đột ngột qua đời. Họ đã có mặt tại một quán ăn ven đường sau khi gặp gỡ và tám chuyện về dấu vết kỳ quái trên trán của mình. Tuy nhiên, bọn họ không thể ngờ rằng và cũng không nghĩ ra được họ sẽ chết trong vài ngày tới. Họ trao đổi số điện thoại cho nhau và hứa sẽ giữ liên lạc trong trường hợp họ tìm ra được thông tin gì mới về dấu vết tình xấu này. Một ngày nọ, Hachuno xem TV và thấy một bản tin về một người đã qua đời. Trong bài phát biểu cuối cùng của người đàn ông đã chết, có một dấu X trên trán của anh ta mà chỉ Hachuno mới có thể nhìn thấy. Hachuno hoảng loạn gọi điện cho Kira và nhận được tin sét đánh ngang mày rằng anh đã chết vài ngày trước đó. Hachuno nhận ra rằng mình sắp chết. Anh ấy biết rằng có chạy đằng trời thì cũng không khỏi nắng. Anh ấy không thể ngăn cản nó và quyết định sống hạnh phúc quãng thời gian ít ỏi còn lại trên trái đất này. Cùng ngày hôm đó tại nơi làm việc, Hachuno gặp một khách hàng cần vay tiền và cuối cùng nhận được số tiền mà họ cần. Hachuno đã giúp đỡ vị khách này và rất vui vì có thể làm những điều tốt đẹp cho cuộc đời này trước khi ra đi.
Mình sẽ không chết một cách vô nghĩa, trước khi biến mất mình sẽ để lại những nhân duyên thơm ngát cho đời. Hôm nay là sinh nhật vợ của anh ấy, vì vậy anh ấy đã chuẩn bị một món quà cho cô ấy trên chuyến tàu về nhà. Nhưng khi ở trên tàu, anh nhận thấy mọi người xung quanh đều có vết hằn trên trán. Hachuno nhận ra rằng tàu sắp gặp sự cố, anh đã xuống xe ở điểm dừng tiếp theo. Anh nhanh chân rời khỏi chuyến tàu sinh tử. Thế quái nào, tất cả những người trên ga tàu tiếp theo cũng có dấu hiệu này. Nhanh chân chạy về đến nhà, anh thấy vợ và con gái mình cũng được đóng dấu X to đùng. Họ đang băn khoăn không biết dấu hiệu này từ đâu mà có. Chùi mãi không ra. Lúc này trên TV thông báo một loại virus corona mới đã được phát hiện đang lan truyền với tốc độ chóng mặt. 100% tỷ lệ tử vong. Virus đã lây lan sang khu vực châu Á. Một chính trị gia Nhật Bản đã nói với mọi người rằng họ nên thư giãn vì virus này vô hại. Nhìn thấy trên trán của người này cũng có dấu X, Hachuno biết rằng thế giới đã đến lúc diệt vong. Anh hét lên trong thất vọng. Bộ phim kết thúc khi tiếng hét của nam chính vẫn còn vọng lại bên tai. Thật là đáng sợ. Sau corona lại là đậu mùa khỉ, sau đậu mùa khỉ lại đến virus Langia lây từ chuột chù sang người. Có khi nào con người chết hết không phải vì chiến tranh nguyên tử, trái đất va chạm thiên thạch nổ tung hay hiệu ứng nhà kính làm trái đất nóng lên băng tan hai cực, mà vì một con virus nhỏ xíu không ta? Hà xin phép kết thúc tóm tắt phim trong sự lo lắng tột quần của mình. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong những tóm tắt phim sau.